các bạn, đến clip thứ hai của tôi dạy về tiết tấu ballad. Buổi trước chúng ta đã được hướng dẫn về tiết tấu ballad, bây giờ chúng ta sẽ được hướng dẫn tiếp tiết tấu ballad lần thứ hai. Thế này nó sẽ hơi giống bài 1 nhưng nó khó hơn một chút ở tay trái. Chúng ta nghe ví dụ. Nó sẽ dày hơn tiết tấu ballad lần 1. Cách tập như sau. Tay phải chúng ta cũng đếm 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tay trái chúng ta sẽ đếm 1, 2, 3, 4. Nó sẽ khó hơn. Chúng ta phải chú ý tay trái này. 1, 2, 3, 4. 1 son 2 son 3 son 4 son. 1 son 2 son 3 son 4. Chúng ta chú ý tập phải rất chậm, nếu không nó sẽ không đều và nó sẽ bị vấp, dẫn đến khi chúng ta tập sai thì sau này sẽ rất khó sửa. 1 son 2 son 3 son 4 son. 1 son 2 son 3 son 4 son. 1 son 2 son 3 son 4 son 1. Chúng ta sẽ ghép tay phải vào. Lúc này thì tay phải chúng ta sẽ bỏ phanh 1, chúng ta không đánh. 1 son 2 son 3 son 4 son. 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 1 son 2. Chú ý bỏ phách 1 của tay phải. Chúng ta chú ý lại. 1 son 2 son 3 son 4 son. 1 son 2 son 3 son 4. Chúng ta phải tập thật chậm để chúng ta làm quen với tiết tấu này trước. Tay phải chúng ta đánh đồ mi son, đánh 3 1 3. Và tay trái chúng ta sẽ đánh đồ son đô. Và tiếp tục chúng ta sẽ, khi chúng ta tập được như thế rồi, chúng ta sẽ tập sang chuyển âm thanh từ đô trưởng, rê thứ, mi thứ, pha trưởng, son trưởng, la thứ và si giảm. Ví dụ 1 son 2 son 3 son 4 son. 1 son 2 son 3 son 4 son. 1 son 2 son 3 son 4 son. 1, 2, 3, 4. Ví dụ như thế. Khi chúng ta ghép được hai tay và chuyển được hòa thanh thì chúng ta đã hoàn thành tiết tấu ballad nâng cao lần thứ hai. Tiết tấu này nó sẽ dày hơn tiết tấu thứ nhất. Khi áp dụng vào một bài, ví dụ tôi sẽ áp dụng hai tiết tấu này vào cùng một bài. Dường như ai đi ngang cửa, gió mùa đông bắc xe lòng, chu lá thu vàng đã rồng, giờ đây cũng bỏ ta đi. Lòng nghe xa xa tiếng đời, mà ngỡ ai đó nói cười, bỗng nhớ cánh buồm xưa ấy. Ví dụ như thế. Thì khi cái lần đầu tiên người ta hát nó sẽ đệm nhẹ nhàng, và lần thứ hai nó sẽ dày hơn một chút. Và clip sau tôi sẽ hướng dẫn cách đánh thứ ba của tiết tấu ballad. Xin cảm ơn các bạn.